Ôi em sống đây bà ơi. Ôi chú làm ngoan thế, ngồi đây chưa hả con? Con lên ghế nha bà nhé. Ăn sáng nhá, muộn rồi.
Đây mà ăn ngồi đây mà. Sáng cho bạn nhỉ. Đâu, chú Long ăn xào với bố nào. Ồ, chú Long ngồi ăn quá kìa. Đây, đấy, vui rồi. Vui quá nhỉ. Chào những bà vui quá kìa. Đó đi bạn. Cho xem bé ăn một chút đi. Mẹ xay đã ăn được bạn. Rồi, ngon nào. Giỏi quá nhỉ. Rồi ngon trên muối nước con nhé. Giỏi quá nhỉ. Đây, ăn con. Giỏi quá nhỉ. Ăn sáng đi bạn. Để cái chuyện của bạn. Con. Mẹ, chú Lan này. Giỏi quá nhỉ. Được không? Mua là mua được. Ồ, giỏi quá. Thịt nhỏ ăn rất bảy. Ăn nhiều ăn ngon mà. Ngon đẹp. Được một con. Ăn nhiều rồi nhé. Đấy con. Đi bố này con. Vui, chú làm vui hả đấy. Đây là Giỏi quá nhỉ. Con thích đi bạn nhé. Con uống nhiều thoải mái ăn vào. Ăn cho nó no. Mẹ, dạ. Chú lo nữa này con. Cái bún.
Bà ơi, mai chủ nhật có phiên chợ, chắc là cháu đi tranh thủ đi thu hoạch cái gì đấy để mai bán mà. Thế con cứ đi nhá, đi cho nó sớm xong rồi đi trên đường nó cẩn thận nữa nhá. Vâng. Còn ở nhà bà khác chăm con rồi là trang trại bà khác lo cho. Vâng, vâng. Thế bà tắm. Bà đi thu hoạch để bán, xem là mai chợ bán được hàng. Cố gắng đi trên đường đi tốt rồi nhá. Vâng, vâng.
nhưng con dê để lúc nào cũng vậy đẹp chứ, đẹp chứ, đẹp chứ, luôn đẹp nào đẹp chứ. Một lên này sao mà để một con thế lắm. Ừ. Sao mà để được một con thật thôi. Một lên là rồi. Này phải lau.
chồng con Lúc nào đi vào nhà chơi? chúng ta đâu mà ngon nguyên rồi thơm luôn này, thơm luôn. Đó, nó tọt cao quá, nó không theo phố Lấy đi bạc, quả 5 bạc. Quả 5 bạc. Cái này bé bé quả ngọt lắm. Cái to nó bị xốp, cái này nó không xốp. À để từ đã đi mua cái chả biết. Mà lại phải làm đen xin châu. Có 30 em không? Thế thì trồng cái mít Malai này này, trái cái này. Nếu mà trồng một giải thì chắc cũng rộng quá. Phải trồng vào đại để cao hái để cao thì hái dễ được nhưng mà cách vào thời điểm ra thế này không ai cắt vào đâu chưa luôn là nó đẩy được đâu cây mới bảo cây mít cả cây hai quả nhưng mà nó phải đẹp nó rất đẹp lơ hay còn cái đồ này trong quần cái bông trời nó là lấy cái đồ Quầy này còn với này ôi ba cây này nếu mà trồng lê cũng được mà lê nâu này không lê nâu này là được ăn lê nâu là đưa hai con nhưng mà nếu mà mình lên xanh á thì em lấy cái mít Malai để ăn mua đi đó cái tán nó cao thì có thể to ấy thì tán nó sẽ cao còn nếu mà có thể đôi tán đi giả cái hậu lục lấy tán nổ con này nó bơi như vậy giả giả đâu không để như này cho mày hay bao vào thì trên chắc này là
Ông chợ à? Ờ. Cái cây này là cây gì cháu? Cái dừa. Dừa xiêm lùn thôi ạ. Em tới đây đi nó bằng không là bác mới tới anh nghe cả được chị à anh mới về nhà đây nào tôi vào đấy đây bán lại bà đây Đấy, cây cao tầm này là nó ra hoa các bạn. Cây này còn nó cây cao à? Phải thôi, phải thôi chứ bán lần nào cũng được trong cái tháng. Xoài này xoài vân cua luôn à? Không biết đâu lấy xoài thôi, xoài đấy là xoài bóc ra thì phải nghe là cây bóng mát, cái đập đầy cây có bóng mát mà có quả, ví dụ như là cây bú sữa này vừa bóng mát thì vẫn được quả mà ăn không cái gì đi trồng cái cây xà cừ ấy. Trắng này chấm đen chấm đen. Trắng này nhưng mà cao hơn đầu rồi là ta có cái cây đây lấy về mà phải đấy có thôi à, cái này là nó đấy có hộp giòn đúng không ạ? cái này 150, cái này phải 150 này trả vô ngoài, trả vô ngoài. Cái nó to vậy là cái lại cái túi nó cứ gấp cái thứ mà nó thành hướng. Đấy tôi cho người sâu quá. Cái chuyện cái nào đấy, cái hướng cái túi cái
giải hướng bao nhiêu phút thì rất là đẹp đặc biệt là rất đẹp ở chân trước cái đấy cho mình mua đặt bên Bắc Cạn thì Cảm ơn, cần nốt tí 1 cân thôi bạn. còn đùi người lớn là 20.000 trăm năm cái phụ nữ túi phụ nữ Hôm nay to thế. mà ngay gần nhà bà là một cái là 70.000 lấy vỏ uống 50 lít trái rồi trong đi ban này đặt đi đi đó là chuyện để chú lần sau có ai mà chú hàng ra còn với có đồng mẹ nào đâu chồng thì đi làm để cho người lao này đầu đi quan xin được cái của nhà nước chạy không mưa này có việc gì ấy của nó ba kia mấy bà kia bà nó làm nắng lai mẹ nó có phát với đi không đi chợ bố đâu có cái xe ra phải tiền quá cơn này nặng tiền một đây là gì lao thì nhưng mà nó không qua đâu cây cây đấy nó đã có sức đầu mới tủ này làm sao nó đẩy đây phải đầu đẩy đầu cửa cái chám vàng này bầu bát này là 150 đồng mới là để chú cái là trồng bò thì để bạn cần bút canh thế này cái bạn nó nhìn thế này thì nhiên cái phải làm sao đấy chỉ ra này cái này có hai người chưa có còn nhớ đi ra cái gì không có mà bạn đây có được nằm chơi chẳng có rồi lắm có tiền mới đâu có cái này hả? Hả? Cái gì đấy? Nếu mà bà có chủ là trong hội 10.000 đã treo bà. Còn có cái nó còn ngon hơn. Nó không có đen xì rồi, nó chỉ có hoa hoa thì thôi bà. Thêm tí hoa cho đẹp bà. Đẹp mãi rồi dạng mặc được. Có cái dài chị ạ. Dài hẳn dưới bên này chị ơi.
ui giờ ăn chừng này thì bột nha, đừng có trồng lớn nha. Ăn nồi, ăn nồi, ăn nồi. Hám mồm là con hám mồm này. Đấy, đấy rồi. Nè, con ăn nhiều nhá, ăn nhiều này cao lớn nhá. Quá. À, cái Ram ơi, ăn bánh này bà ơi, ăn quả. Ôi, đồng loạt này nhìn này, đồng loạt này nhìn. Đây, bà ăn quả này. Ôi, đấy nhỉ. Nhà ngoài đấy nhỉ. Hiểu ơi, để bố về ngoài nhỉ. Mà lắm. Thơm một món ạ. Bắt bánh này bà. Đây, bắt Càng ngày càng lớn, càng ngày càng ngoan. nào.
ổi đấy. Mai cháu đi hái ổi bán bạn. À. Và con sẽ biết cho ông mang về ăn. Đấy, cho bà ăn đấy. Lúc nào nhà có vẻ ngoan nhỉ bà nhỉ? Ngon lắm. Vâng. Càng lớn càng ngoan. Thì bố về nó cười nó ngoan. Alo. Vâng. Đưa cầm đi. Cầm không? Cứng lắm, ngoan ở đâu nhỉ? Có bánh không? Bánh nhá. Mình nghe. Nghe. Đây. Bánh ngon không bà? Ngon mà. Vâng. Ngon Bánh này mềm nhỉ bà nhỉ? Ngon mà dẻo lắm. Vâng. Dạ. Ô, đấy cho em ăn tí nhân nó ăn này. Ăn nhiều. Ngon góc nhỉ. Đúng không? Hôm qua lúc con đi là con dê nó đẻ rồi. À, con dê trắng hả bạn? Vâng. Được một con. À, Khỏe lắm. vâng. Chạy nhong nhong cho mẹ. Vâng. Thế cho thấy mấy hôm nay bụng to lắm. Vâng. Thế cho phải xuống xem nó đẻ như thế nào. Hôm qua bà cho nó ăn chưa? Có rồi. Ăn cổ kiếp đầy đủ hết rồi. Vâng, vâng. May có bà ở nhà chăm cháu. Bà làm được thì bà vẫn làm. Vâng. Chị thích phải đi xem con dê con thế nào bà? Không đi xem đi. Thế lo xem bà từ cho ba ăn nhé. Đây bà nhé. Dê nhỉ, dê đẻ rồi. Ôi rồi để tôi ô nó đẹp thế. Ôi giời ơi. Được một con đẹp, một con này đâu. Nhiều thế nhỉ. Mẹ để khéo nhỉ. Để khéo thế. Để con rồi nhỉ. Thế nào, một cái là thế nào. Ôi dồi ôi, sẽ được rồi, con này con sẽ được lớn nhanh lắm nhỉ. Rồi, khỏe thế. Giỏi lắm nhỉ. Đấy, mẹ bảo vệ đấy nhỉ. Khỏe mạnh là được rồi nhỉ. Ăn sữa chưa nhỉ? Ăn sữa chưa? Cỏ rồi nhỉ? Đi. Chiên cỏ nào. Đây đây. Đây. Cỏ đi.